This period of COVID-19 has been a difficult time for all of us, but challenging times can bring out the best in people, and it's the little acts of kindness that can make an enormous difference and can lift the spirits for us all. Lòng tốt dễ lây, hãy đồng cảm, chia sẻ, lan tỏa để chúng ta yêu nhau hơn. Không kỳ thị những người bị ảnh hưởng bởi Covid. Giữ khoảng cách nhưng vẫn kết nối. Quan tâm tới những người mà bạn yêu